Nãy giờ đạp quá trời. Ý của tôi á là tôi muốn á, Mộng á, sẽ phụ ông cho ông đỡ vất vả. Phụ thôi nha, đừng có chiếm luôn chỗ vị trí của người ta nha. Cậu có chuyện gì sao? Cậu nói nhanh đi chứ. Dạ, thì bây giờ là